Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình làm bánh khọt nha, một món bánh ăn giòn rụm nè và có cái độ béo của nước cốt dừa. Thì công thức này các bạn cũng có thể làm bánh xèo hoặc là bánh khọt. Bánh này thì mình cuốn với rau cải nè, mình chấm cùng với nước mắm, ăn rất là ngon mà nó không có bị ngán nữa. Thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện món bánh khọt ngon này nha. Mình chuẩn bị 100g bột gạo. Bột gạo thì các bạn dùng hiệu nào cũng được. 50g bột bắp, 150g bột chiên giòn là một gói nhỏ, và một lon soda nè. Chút nữa mình sẽ pha rồi mình lường ra. Soda sẽ giúp cho bột giòn hơn. Và đây là 3 loại bột mà mình dùng cho cái món bánh khọt này. Tiếp theo là mình có 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng cà phê muối và một chút bột ngọt, một cái trứng gà lớn, 200ml sữa đậu nành giúp cho vỏ bánh nó giòn và nó có độ xốp béo ngon hơn, 300ml nước cốt dừa hoặc là các bạn thay bằng sữa tươi không đường hoặc là nước lọc cũng được. Rồi đầu tiên thì mình sẽ đập cái quả trứng gà nè, mình cho vô trong cái thau. Nếu như mà trứng nhỏ thì các bạn dùng 2 quả nha, đánh cho nó tan ra. Rồi bây giờ mình sẽ lấy bột mình cho vô. Bột bắp 50g thì 1 muỗng canh vậy nè là 10g, thì các bạn dùng 5 muỗng nha, nếu như không có cân thì mình lường bằng muỗng. Bột gạo 100g, nếu mà lường bằng cái chén á, một chén bột là 150g á, như cái này là bột chiên giòn nè, một chén luôn. Muối, bột ngọt và hạt nêm thì các bạn nêm sao cho cái bánh của mình nó có cái vị đậm đà là được à. Rồi bây giờ mình sẽ trộn đều lên nha, cho 3 loại bột cũng như là gia vị á, nó đều trước, xong rồi cái mình hãy pha với nước. Làm vậy thì nó nhanh đều hơn. Nước sữa đậu nành 200ml, nước cốt dừa 300ml, hai loại này là 500ml rồi đó. Các bạn trộn đều lên để cho phần bột nó hòa tan nha. Thì tổng cộng lượng chất lỏng mình dùng trong cái phần bột này là từ 600 đến 650ml nước. Cho vô 1 muỗng cà phê bột nghệ để cái bánh nó có màu vàng đẹp hơn. Nếu mà không có thì các bạn bỏ qua luôn. Bột nghệ thì mình ăn nó cũng tốt nữa. Rồi khuấy cho bột tan. Bây giờ các bạn khui cái lon soda hoặc là nước suối có ga, mình cho vào đây 100ml. Rồi khuấy đều lên nha. Cho soda vô thì bột rất là nhanh tan. Các bạn sẽ để trên 30 phút cho bột nó nở ra. Bây giờ mình chuẩn bị đến phần nhân. Thì mình có ở đây là tôm. Tôm này á, lột vỏ cho nó sạch ra rồi. Các bạn có thể rửa với muối á, để cho phần tôm nó sạch hơn. Và đây là con tép đất nè. Tép đất á, thì nó giòn ngon hơn. Tùy theo sở thích thì các bạn chọn nha. Mình có tiếp là nửa cái củ sắn nhỏ nhỏ thôi, đừng có lớn quá. Nửa chén đậu xanh. Ở đây thì mình đã hấp cho nó chín rồi á. Vài cái cọng hành lá, chút nữa mình cắt vô trong bột. Củ sắn các bạn sẽ bào sợi ra, và mình bào những cái sợi hơi nhỏ nhỏ thôi, đừng có dài quá, cho nó gọn gọn á, để chút nữa mình cho gọn vô trong cái bánh khọt. Phần tôm này á, thì mình sẽ cắt ra nhỏ nhỏ, tại vì cái này nó lớn lắm. Cắt ra nhỏ nhỏ vậy nè, mỗi một cái bánh thì mình cho vô 1 cục hoặc là 2 cục tôm là được à. Ở đây thì mình có trộn dưa chua, bóp muối, củ cải, xong rồi các bạn cho giấm đường vô tỷ lệ 1:1 nha. Mình trộn mình để khoảng nửa tiếng là mình ăn được rồi. Nước mắm luôn, mình cho 100g nước mắm, 100g đường. Nước mắm mình dùng loại nước mắm nhạt thôi. Và giấm thì mình dùng 5%. Ở đây là cái muỗng canh, mình cho vào 2 muỗng canh lớn. Khuấy đều lên, giấm hoặc chanh đều được. Cho vào 300ml nước sôi nha, để cho phần đường nó nhanh tan. Rồi khuấy đều lên. Khi nào mà nước mắm nguội các bạn hãy cho phần tỏi ớt vô. Làm vậy thì tỏi ớt nó sẽ nổi lên trên mặt. Quay trở lại thau bột thì mình để yên nửa tiếng. Bây giờ các bạn khuấy đều lên. Để cho phần bột nó giòn hơn thì mình cho vào đây 1 muỗng canh giấm nữa. Giấm làm tăng thêm độ giòn và khử mùi hôi của cái bột đóng gói. Các bạn khuấy đều lên.
Rồi mình cho cái phần hành lá đã cắt nhỏ vô nha. Bánh khọt hoặc là bánh xèo thì phải có hành lá cắt nhỏ vô nó mới thơm ngon. Mình chuẩn bị cái khuôn. Thì cái khuôn á, cho nó nóng nhiều lên. Các bạn cho dầu vô rồi mình hãy cho bột vô. Và cho bột thì các bạn cho xung quanh. Và đây là cái khuôn đầu tiên á, nên mình cho dầu. Khi mà các bạn nướng từ cái lần thứ hai thì các bạn khỏi cần cho dầu nha. Mình cho củ sắn vào giữa nè, cho tép lên, cho những con tép đất lên, rồi các bạn cho con tôm cắt nhỏ nhỏ vô. Có thể ăn thêm mực thì các bạn cũng cắt ra mình cho lên. Các bạn nghiêng cái khuôn xuống nè, cho phần bột nó chảy xuống dưới để cái bánh của mình nó chín đều hơn từ bên trong ra bên ngoài luôn, và nó vàng đều. Và chiên bánh khọt thì các bạn để lửa dừa thôi nha. Mình cho tiếp đậu xanh đã chín lên nè. Có đậu xanh vô thì cái bánh nó sẽ béo hơn á. Rồi bây giờ các bạn xem cái bánh nó vàng đều chưa thì mình trở cái mặt ở trên xuống dưới. Bây giờ mình sẽ lấy bánh ra nha. Xung quanh nó thì vàng đều. Cái mặt dưới của bánh rất là giòn luôn. Có cái màu cũng đẹp nữa. Tương tự thì mình làm tiếp cái khuôn thứ hai, và khuôn thứ hai này không cần cho dầu. Các bạn cứ cho bột trực tiếp vô luôn. Bánh đã vàng đều nè. Mình không có cho dầu nhưng mà cái bánh vẫn bóng vì ở trong bột có nước cốt dừa đó. Rồi bây giờ mình sẽ lấy ra. Những cái bánh khọt đã chiên xong hết rồi. Ăn cùng với đồ chua, rau cải các loại. Và cái phần bột này thì mình có chiên thêm 2 cái bánh xèo, bên trong là nhân củ sắn và tôm. Bột rất là giòn luôn. Giòn và nó mỏng, nó có độ xốp, nó không có ngấm dầu. Xung quanh và bên trong đều giòn ngon. Cái bánh này mình chiên bằng cái chảo chống dính nè. Rất là giòn luôn á. Các bạn chiên bằng cái chảo nhôm nó còn giòn hơn nữa. Rồi bây giờ thì mình sẽ cuốn với rau nha. Cách pha bột này nó dễ nhưng mà các bạn làm nó giòn ngon lắm. Thêm một ít đồ chua nữa rồi cuộn nó lại. Bánh khọt miền Tây. Mời các bạn cùng thưởng thức nha. Bánh thì trong bột nó giòn nè và nó có nước cốt dừa thì mình ăn vô nó béo. Ăn phần tôm thì nó đậm đà. Trong bột mà các bạn có nêm thêm chút gia vị thì mình ăn nó sẽ ngon hơn. Bánh này mình ăn không vậy vẫn ngon luôn nè. Mình thấy chiên mà mỏng là bánh rất là giòn. Bánh khọt thì bên ngoài nó mỏng nó giòn, còn bên trong thì nó có độ xốp. Và đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh khọt này. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ mình nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.